Sau khi bạn đã đào tạo một mô hình chuỗi, một trong những cách bạn có thể không chính thức có được cảm giác về những gì đã học là để nó lấy mẫu các chuỗi mới. Hãy cùng xem cách bạn có thể làm điều đó. Vì vậy, hãy nhớ rằng mô hình chuỗi mô hình hóa cơ hội của bất kỳ chuỗi từ cụ thể nào như sau. Và vì vậy, những gì chúng ta muốn làm là lấy mẫu từ phân phối này để tạo ra các chuỗi từ mới. Vì vậy, mạng đã được đào tạo bằng cấu trúc này được hiển thị ở trên cùng. Nhưng để lấy mẫu, bạn làm một điều gì đó hơi khác một chút. Vì vậy, những gì bạn muốn làm là đầu tiên lấy mẫu từ đầu tiên bạn muốn mô hình của mình tạo ra là gì. Và vì điều đó, bạn sẽ nhập x 1 bằng 0 thông thường, a 0 bằng 0. Và bây giờ, bước thời gian đầu tiên của bạn sẽ có một số xác suất softmax trên các đầu ra có thể. Vì vậy, những gì bạn làm là sau đó bạn lấy mẫu ngẫu nhiên theo phân phối softmax này. Vì vậy, những gì phân phối softmax cung cấp cho bạn là nó cho bạn biết cơ hội từ đầu tiên là A là gì, cơ hội từ đầu tiên là Aaron là gì, cơ hội đầu tiên, cơ hội từ đầu tiên là Zulu là gì, cơ hội từ đầu tiên là mã thông báo từ không xác định là gì, hoặc có thể cơ hội là mã thông báo kết thúc câu. Và sau đó bạn lấy vector này và sử dụng, ví dụ, lệnh NumPy NP Random Choice để lấy mẫu theo phân phối được xác định bởi vector xác suất này. Và điều đó cho phép bạn lấy mẫu các từ đầu tiên. Tiếp theo, sau đó bạn chuyển sang bước thời gian thứ hai. Và bây giờ, hãy nhớ rằng bước thời gian thứ hai đang mong đợi Y1 này làm đầu vào. Nhưng những gì bạn làm là sau đó bạn sẽ lấy Y1 mũ mà bạn vừa lấy mẫu và chuyển nó vào đây làm đầu vào cho bước thời gian tiếp theo. Vì vậy, bất kể từ nào bạn vừa chọn cho bước thời gian đầu tiên, hãy chuyển nó làm đầu vào ở vị trí thứ hai. Và sau đó softmax này sẽ đưa ra dự đoán cho Y mũ 2 là gì. Vì vậy, một ví dụ cụ thể, giả sử rằng, sau khi bạn lấy mẫu từ đầu tiên tình cờ là Z, đó là lựa chọn từ đầu tiên rất phổ biến. Sau đó, bạn chuyển Z thành X2, bây giờ bằng Y mũ 1. Và bây giờ bạn đang cố gắng tìm ra cơ hội của bất kể từ thứ hai là gì cho rằng từ đầu tiên là D và đây sẽ là Y mũ 2. Sau đó, bạn lại sử dụng, bạn biết đấy, loại hàm lấy mẫu này để lấy mẫu Y mũ 2. Và sau đó ở bước thời gian tiếp theo, bạn lấy bất kỳ lựa chọn nào bạn đã biểu thị, giả sử là mã hóa Wonhart, và chuyển nó đến bước thời gian tiếp theo. Và sau đó bạn lấy mẫu từ thứ ba, lấy đó, bất cứ điều gì bạn chọn. Và bạn tiếp tục cho đến khi bạn đến bước thời gian cuối cùng. Vậy làm thế nào để bạn biết khi nào chuỗi kết thúc? Một điều bạn có thể làm là nếu mã thông báo kết thúc câu là một phần của từ vựng của bạn, bạn có thể tiếp tục lấy mẫu cho đến khi bạn tạo ra mã thông báo YOS. Và điều đó cho bạn biết bạn đã đạt đến cuối câu và sau đó bạn có thể dừng lại. Hoặc cách khác, nếu bạn không bao gồm điều này trong từ vựng của mình, thì bạn cũng có thể chỉ cần quyết định lấy mẫu 20 từ hoặc 100 từ hoặc một cái gì đó, và sau đó tiếp tục cho đến khi bạn đạt đến số bước thời gian đó. Và quy trình cụ thể này đôi khi sẽ tạo ra một mã thông báo từ không xác định. Nếu bạn muốn đảm bảo rằng thuật toán của bạn không bao giờ tạo ra mã thông báo này, một điều bạn có thể làm là chỉ cần từ chối bất kỳ mẫu nào xuất hiện dưới dạng mã thông báo từ không xác định, và chỉ cần tiếp tục lấy lại mẫu từ phần còn lại của từ vựng cho đến khi bạn nhận được một từ không phải là một từ không xác định. Hoặc bạn cũng có thể chỉ cần để nó trong đầu ra nếu bạn không ngại có đầu ra từ không xác định. Nhưng đây là cách bạn sẽ tạo ra một câu được chọn ngẫu nhiên từ mô hình ngôn ngữ LNN của bạn. Bây giờ cho đến nay, chúng ta đã xây dựng một LNN cấp độ từ, mà theo đó tôi có nghĩa là từ vựng là các từ từ tiếng Anh. Tùy thuộc vào ứng dụng của bạn, một điều bạn có thể làm là cũng xây dựng một LNN cấp độ ký tự. Vì vậy, trong trường hợp này, từ vựng của bạn sẽ chỉ là bảng chữ cái từ A đến Z, và cũng có thể là dấu chấm câu nếu bạn muốn, các chữ số 0 đến 9. Và nếu bạn muốn phân biệt giữa chữ Hoa và chữ thường, bạn có thể bao gồm cả bảng chữ cái chữ Hoa. Và một điều bạn có thể làm là thực sự chỉ cần xem xét tập dữ liệu huấn luyện của bạn, xem xét ngữ liệu tập dữ liệu huấn luyện của bạn, và xem xét các ký tự xuất hiện ở đó, và sử dụng điều đó để xác định từ vựng của bạn.
Và nếu bạn xây dựng một mô hình ngôn ngữ cấp độ ký tự thay vì mô hình ngôn ngữ cấp độ từ, thì bạn sẽ có chuỗi Y1, Y2, Y3 sẽ là các ký tự riêng lẻ trong dữ liệu huấn luyện của bạn, chứ không phải là các từ riêng lẻ trong dữ liệu huấn luyện của bạn. Vì vậy, đối với ví dụ trước của chúng ta, câu mèo trung bình 15 giờ ngủ một ngày. Trong ví dụ này, C sẽ là Y1, A sẽ là Y2, T sẽ là Y3, dấu cách sẽ là Y4, v.v. Sử dụng mô hình ngôn ngữ cấp độ ký tự có một số ưu và nhược điểm. Một là bạn không bao giờ phải lo lắng về mã thông báo từ không xác định. Đặc biệt, mô hình ngôn ngữ cấp độ ký tự có thể gán một chuỗi như mal, một xác suất khác không. Trong khi nếu mal không có trong từ vựng của bạn cho mô hình ngôn ngữ cấp độ từ, bạn chỉ cần gán cho nó mã thông báo từ không xác định. Nhưng nhược điểm chính của mô hình ngôn ngữ cấp độ ký tự là bạn kết thúc với các chuỗi dài hơn nhiều. Vì vậy, nhiều câu tiếng Anh sẽ có 10 đến 20 từ, nhưng có thể có rất nhiều chục ký tự. Và vì vậy, các mô hình ngôn ngữ ký tự không tốt bằng các mô hình ngôn ngữ cấp độ, từ trong việc nắm bắt các phụ thuộc tầm xa giữa cách các phần đầu của câu cũng ảnh hưởng đến phần sau của câu. Và các mô hình ngôn ngữ ký tự cũng tốn kém tính toán hơn để đào tạo. Xu hướng tôi thấy trong xử lý ngôn ngữ tự nhiên là phần lớn, các mô hình ngôn ngữ cấp độ từ vẫn được sử dụng, nhưng khi máy tính ngày càng nhanh hơn, ngày càng có nhiều ứng dụng mà mọi người, ít nhất là trong một số trường hợp đặc biệt, bắt đầu xem xét nhiều mô hình cấp độ ký tự hơn. Nhưng chúng có xu hướng khó hơn nhiều và tốn kém tính toán hơn nhiều để đào tạo. Vì vậy chúng không được sử dụng rộng rãi ngày nay, ngoại trừ có thể các ứng dụng chuyên biệt nơi bạn có thể cần phải đối phó với các từ không xác định hoặc các từ vựng khác rất nhiều, hoặc chúng cũng được sử dụng trong nhiều ứng dụng chuyên biệt hơn nơi bạn có từ vựng chuyên biệt hơn. Vì vậy, được trang bị các phương pháp này, những gì bạn có thể làm bây giờ là xây dựng một LNN để xem xét ngữ liệu văn bản tiếng Anh, xây dựng cấp độ từ, xây dựng mô hình ngôn ngữ ký tự, xây dựng mô hình cấp độ từ hoặc xây dựng mô hình ngôn ngữ cấp độ ký tự, và sau đó lấy mẫu từ mô hình ngôn ngữ mà bạn đã đào tạo. Vì vậy, đây là một số ví dụ thú vị về văn bản được lấy mẫu từ mô hình ngôn ngữ, thực sự là từ mô hình ngôn ngữ cấp độ ký tự, và bạn được tự mình triển khai một cái gì đó như thế này trong bài tập lập trình. Nếu mô hình được đào tạo trên các bài báo tin tức, thì nó tạo ra văn bản như hiển thị ở bên trái, và điều này trông mơ hồ giống như văn bản tin tức, không hoàn toàn đúng ngữ pháp, nhưng có lẽ nghe có vẻ hơi giống những thứ có thể xuất hiện trong tin tức. Dịch bệnh chấn động não sẽ được kiểm tra, và nó đã được đào tạo trên các văn bản Shakespeare, và thứ tháng 1 mà, bạn biết đấy, nghe có vẻ như Shakespeare có thể đã viết nó. Mặt trăng phàm trần, một nửa nhật thực trong tình yêu, và chủ đề của sự nghi ngờ này là một người khác bị xua tan. Khi tốt nhất là tình yêu của tôi, để tôi thấy những lời chào, vì những quy tắc của đôi mắt tôi là đây. Vậy đó là phần cơ bản của ENN, và cách bạn có thể xây dựng mô hình ngôn ngữ bằng cách sử dụng nó, cũng như lấy mẫu từ mô hình ngôn ngữ mà bạn đã đào tạo. Trong một vài video tiếp theo, tôi muốn thảo luận thêm một số thách thức trong việc đào tạo ENN, cũng như cách giải quyết một số thách thức này, đặc biệt là gradient biến mất, bằng cách xây dựng các mô hình ENN mạnh mẽ hơn nữa. Vì vậy, trong video tiếp theo, chúng ta hãy nói về vấn đề gradient biến mất, và chúng ta sẽ tiếp tục nói về DRU, Gate Recurring Unit, cũng như các mô hình LSTM.